Kem dưỡng đi Program Skin Repair Cream giúp kháng viêm, làm dịu da và giảm kích ứng, hỗ trợ phục hồi hàng rào bảo vệ da khỏe mạnh. Phù hợp cho da thường, da khô, hỗn hợp thiên khô. Chất hơi dày không phù hợp lắm với da dầu, hỗn hợp thiên dầu. Những vùng khí hậu nóng bức như ở thành phố Hồ Chí Minh. Nếu bạn ở trong phòng máy lạnh thì có thể dùng tùy làn da. Bạn nên test kỹ trước một vùng da nhỏ để tránh bị bí tắc lỗ chân lông nhé. Kem dưỡng không mùi chứa hoạt chất tranexamic acid và potassium lycilionate khóa ẩm, giữ ẩm cho da, giúp da luôn ẩm mịn. Thành phần an toàn, không cồn, hương liệu paraben. Da đang cần phục hồi sau điều trị hoặc da khô, khi dùng treatment có thể dùng để cấp ẩm, phục hồi.